Xin chào cả nhà mình thấy cơm chiên mình làm vậy có hấp dẫn không nè? Thì cách này làm rất là dễ và nhanh lắm. Ai cũng có thể làm được, ngay cả những người mà không bao giờ biết nấu ăn. Thì từng hạt cơm nó rất là dẻo, béo và rời ra. Vì khi mình bỏ trứng vào trong cơm trộn lên á, thì cơm sẽ có một màu vàng rất là tự nhiên và được khô lại và béo lắm. Nên khi chiên lên thì cơm sẽ nghe tiếng tí tách rất là vui tai. Cả nhà mình nếu ai có thích thì mình cùng vào bếp với Thao làm món ăn này nha. Hãy ủng hộ Thao bằng cách bấm nút like và đăng ký kênh cho Thao để nhận được những video mới ra. Thao sẽ ghi tất cả nguyên liệu ở dưới phần mô tả, cả nhà mình đón xem nha. Thao có đây là 1/4 củ cà rốt. Thì tùy mình có thể làm nhiều hơn chút xíu cũng được, nhưng mà đây Thao lấy 1/4 thôi. Và mình cắt theo kiểu hạt lựu á. Rồi Thao có đây là một thỏi lạp xưởng á. Thì mình dùng lạp xưởng hiệu nào cũng được. Hoặc là mình dùng loại răm bông mà dạng mà từng khối á. Rồi mình cũng cắt thành hạt lựu vuông vuông nhỏ nhỏ. Mình cũng có đây là khoảng 4 cây hành lá đó. Mình cắt nhỏ rồi lát mình dùng sau. Nấu một chút nước sôi để trụng cà rốt nè. Và mình trụng khoảng 30 giây thôi rồi mình vớt nó ra. Còn đây là khoảng 1/3 đậu Hòa Lan á. Thì mình cũng trụng sơ qua luôn. Nhưng mà mình trụng nhanh hơn là cà rốt. Và Thao cũng có đây là 2 chén cơm vung đầy lên á. Thao cũng mới nấu và lấy ra từ nồi cơm điện á. Thao để ra vậy cho là dễ trộn á. Thì các bạn có thể để ra tô hay là gì cũng được. Mình chuẩn bị bỏ vào đây là 3 lòng đỏ trứng. Thì mình làm cái cách này để cho cơm mình có một màu vàng tự nhiên, béo, thơm và hạt cơm nó sẽ khô và khi mình chiên lên thì nó sẽ rất là rời ra. Cách này Thao cũng học được từ một đầu bếp người Hoa trên mạng. Còn chiên cơm thì mình bỏ loại rau quả hay là thịt gì tùy mình và nêm nếm cũng vậy. Bây giờ mình trộn lòng đỏ trứng với lại cơm cho đến khi nào mà nó đều rồi thôi nha. Bây giờ giai đoạn chuẩn bị của mình đã xong, mình bắt đầu chiên cơm nha. Mình bỏ vào đây là khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Sau khi đợi dầu nóng thì mình bỏ vào đây là 1 muỗng canh tỏi băm. Và mình xào lên cho thật thơm. Rồi mình bỏ lạp xưởng vào. Mình xào lạp xưởng đến khi nào mình thấy hơi chín thì mình bắt đầu đổ cà rốt và đậu Hòa Lan vào luôn. Mình cho vào đây là 2 muỗng canh xì dầu, nước tương á, và nửa muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu. Rồi mình bắt đầu đổ cơm vào. Mình trộn tất cả lại để nó quyện vào nhau. Khi chiên cơm được rời ra và đều lại với nhau thì mình bắt đầu đổ lòng trắng trứng vào. Bây giờ cả nhà mình thấy cơm nó rời ra và nó không có bị đóng cục. Cả nhà mình thấy là hấp dẫn không? Cơm chiên thì nó nghe tí tách như từng hạt cơm á, nó rời ra, nghe rất là vui tai. Mình cứ trộn đều như vậy cỡ 3 phút đó là xong. Rồi mình nhớ nêm nếm lại theo cái khẩu vị của gia đình mình nha. Nếu mà lạc thì mình thêm chút xíu muối.
Còn Thao thì Thao bỏ thêm vào nửa muỗng cà phê muối. Cuối cùng là mình bỏ hành lá xắt nhỏ vào luôn. Thêm vào nửa muỗng cà phê tiêu. Bây giờ mình múc ra chén để trình bày ra dĩa nha. Để phần cơm của mình thêm ngon thì mình đổ thêm vài cái trứng ốp la nha. Để mà mình trình bày mỗi dĩa vậy đó, một cái trứng ốp la thì ăn nó sẽ rất là ngon. Mình cho thêm một chút xíu muối tiêu. Và nếu mà mình muốn lòng đỏ chín hơn thì mình lấy nắp đậy lại khoảng 30 giây. Mình điểm thêm vào vài lá ngò, vài lát cà chua, mà cơm chiên thì mình ăn với lại xì dầu ớt, cộng thêm vài lát dưa leo nữa ăn cho nó mát. Bây giờ dĩa cơm của mình cũng đã xong, cả nhà mình thấy dễ không nè? Bây giờ mình cùng nhau ăn thử nha. Chắc chắn là ngon rồi. Cơm rất là ngon, hạt cơm thì rời ra, dẻo và béo vì mình có lòng đỏ trứng trộn vào đó. Thì ăn rất là thơm mùi tiêu nè. Nếu mà cả nhà mình muốn ăn ớt á, tương ớt á, thì nhớ bỏ vào cũng ngon lắm. Thôi bây giờ đã đến lúc Thao tạm chia tay cả nhà mình. Chúc cả nhà mình làm món ăn này thật là ngon và đẹp mắt nha. Nếu cả nhà mình thích video này thì nhớ cho Thao một nút like. Và ai chưa đăng ký thì nhớ đăng ký kênh để nhận được những video mới ra. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.